là điện thoại thông minh và cho đến nay vẫn chưa có định nghĩa chính xác smartphone là gì. Tuy nhiên các bạn có thể hiểu một cách nôm na, smartphone là sự kết hợp giữa phone và smart. Phone là nói đến tính năng điện thoại như nghe, gọi và nhắn tin. Còn smart là nói về hệ điều hành. Các hệ điều hành thường thấy trên điện thoại bao gồm Android, iOS, Symbian, Pada, Windows Phone, vân vân. Và tất nhiên kèm theo hệ điều hành là các phần mềm ứng dụng đa dạng về mọi mặt như game, ứng dụng văn phòng, bản đồ, trình đọc thời tiết và còn nhiều hơn nữa. Nói tóm lại, các bạn có thể hình dung smartphone là những chiếc điện thoại di động có khả năng chạy hệ điều hành và cài được các phần mềm ứng dụng đa dạng.